Đen ơi là đen. Kìa đậu, mày xỉn rồi hả đậu? Tao nói mày rồi, mày nhậu không nổi á thì mày kêu tao ra uống thế cho. Mày uống làm chi rồi mày nói lung tung à? Có ai ngồi như vợ tôi không? Hễ đang chồng đi nhậu, uống không nổi thì kêu nó ra uống thế. Ngon sao nổi tiếng được mày? Ê đậu, mày làm gì vậy? Tao ói đó. Thôi, mày đừng có ói ở đây. Để tao lấy cái này cho mày ói. Trời ơi, con vợ tôi sướng không à? Thấy chồng ói, tôi lấy cái bô ra cho ói. Nè, ói vô đi. Trời ơi, sao mày tệ quá vậy Đen? Sao mày lấy cái đồ cho tao ói? Làm chuyện gì coi cũng không xong. Biết tao đây sao mỗi sớm là. Ai biểu mày sớm lên làm chi? Tao tệ ra sao? Mà mày cứ la tao. Mày cách chịu tối nay. Mày còn tệ hơn tao. Hả? Nó nói tôi tệ không bố? Đen ơi là đen. Chắc tao chết quá. Chưa xong kiểu này chi nổi. Đậu, thôi mày đừng có chết mà đậu. Mày chết rồi không lẽ tao đi lấy chồng khác sao đậu? Chắc cũng không có thằng nào ngu hơn như thằng này đâu. Không phải đâu, cả xóm này ai cũng nói mày khôn mà, còn khen mày đẹp trai nữa. Bởi vậy tao mới thương mày đó. Đen. Cái gì? Mày có biết là tao thương mày mà mày cứ làm tao khổ hoài vậy Đen? Sao mày làm tao xấu hổ với bà con hàng xóm hoài vậy Đen? Đậu, sao hồi mới cưới á, mày nói mày vui lắm, mày thương tao lắm mà. Sao bây giờ mày... Hồi đó khác, bây giờ khác. Hồi đó là chuyện ngày xưa kìa. Còn bây giờ thì... Bây giờ thì sao? Giờ thì đành phôi pha theo tháng năm âm thầm lứa qua. Vì đêm ấy thơ thâm thà lớn xóm nhìn chia cười kinh rẽ. Làm cho lòng ta sẽ là cô gái ngoan hiền lương, dễ thương dịu hiền, dối gian giống như người ta. Mày biết nói vậy, sao mày không biết làm tao nở mày nở mặt với trần sớm gì? Tao biết nói sao đây cho mày hiểu lòng này. Từ khi hai đứa quen nhau cho đến ngày hôm nay, nỗi vui dời dần, nỗi buồn dần lên. Trời ơi, không biết kiếp trước tao có làm gì nên tôi. Mà giờ đây tao phải cứ nhầm con đen tệ ơi là tệ. Nó làm cho tao xấu hổ với bà con lối xóm vô cùng. Mày biết không mà người ta nói á, giờ thằng đâu nói danh là đệ nhất trong vùng. Tao tưởng đâu mày cù khờ vì mày còn nhỏ dài, chừng khi lớn rồi thì mày sẽ không ra. Ai muốn
ngờ đâu cưới mày về đã 3-4 năm hơn. Càng lúc tao thấy mày thật ơi là tệ. Tao thấy cuộc đời này có ý nghĩa chi đâu, khi bước ra đường là người ta chê trách. Sớm làm người ta chê trách, để khi ra đường tao không dám nhìn mặt ai. Đậu ơi đừng lo, tao từ nay là tao sẽ thay đổi. Tao sẽ làm cho mày hạnh diện với muôn người. Nói thiệt hả? Mày sẽ không còn bị hàng xóm chê cười. Mỗi sáng ra đồng tao không mê chơi nữa, về tới nhà tao sẽ dọn dẹp trước sau. Mày hứa với tao mấy lần rồi, tao cũng đâu muốn mày giận tao đâu, tại cái tánh của tao xưa rài vẫn vậy. Mày biết nói vậy sao mày không chịu xưa? Mày đừng có nên giận nữa, mày nhậu hoài rồi sẽ bền cho coi. Đậu ơi, đậu. Tôi ở đây không có đậu đen, đậu đỏ, đậu trắng gì hết á. Đậu, mày không nhìn ra tao hả? Tao là con đem, vợ của mày nè. Tôi đã nói là tôi không phải đậu, mà là giám đốc Thờ Thơm Mì. Đậu, không, chồng tôi không phải là giám đốc, mà chồng tôi là thằng đậu. Thằng đau phù cờ chân chân, chứ đâu phải là ông giám đốc giàu sang. Bởi tôi là con đen ngu dốt, đã làm cho
tao đã hiểu ra thế nào là văn minh lịch sự, nên cái quê mùa nghèo nàn khốn khổ ngày xưa. Đen ơi tao đã quên đi, mày ơi mày đừng nhắc lại. Nếu người ta không rẻ khinh mình, phải quên đi cái gì dáng quê mùa. Phải, cái gì dáng quê mùa đó đâu hợp với ông giám đốc giàu sang nhà cao cửa rộng. Thằng đầu của tôi đã bỏ rơi ruộng đồng sông nước mà chạy theo tiếng gọi của nhất chi đau lòng mà thôi. Cô về đi, cô quên những ngày ta cùng có nhau như ngày xưa. Đời như hai lối đi, Đen ơi với địa vị bây giờ tôi không thể chấp nhận một người vợ quê mùa dũng nát như cô. Tôi biết là tôi đã phụ rãi tình cô, nhưng cô hiểu cho tình tôi muốn thay đổi cuộc đời cơ cực. Tôi không thể nào cúi đầu xuống mãi mà muốn nhìn lên anh diễn với mọi người. Thử hỏi bây giờ sánh bước bên nhau, kẻ sang người hèn làm sao sánh bước được. Cô không thể đổi thay những gì trong tư chất, thì chuyện vợ chồng cô nhắc được